Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập 65, sau khi hai tên người của Đại La Kiếm Tông định lấy đi Tiên Bảo thì đã ngay lập tức bị đám thức ăn của tiên thú tấn công. Nhưng cơ hội đó, Vương Lâm cũng liền xuất hiện, thanh âm vang lên nói: "Thức ăn tiên thú tràn ra toàn bộ, đây là thời cơ tốt nhất để ta đoạt được Tiên Bảo." Dứt lời, Vương Lâm vừa xoay người lại thì đã bị một đám thức ăn tiên thú lúc nhúc lao về phía người anh ấy và tấn công. Đối diện với nó, Vương Lâm cảm thấy không ổn, ngay lập tức liền bỏ chạy. Vừa đi, anh ấy vừa phóng thích đám du hồn cùng đám tiên thú kia va chạm. Cứ như thế, Vương Lâm phóng như bay bên trong hang động, cuộc giao tranh làm đất đá ầm ầm rơi xuống chặn lại đường đi của tiên thú. Tuy nhiên, đến khi Vương Lâm chạy đi, anh ấy lại vô tình phát hiện bên trong một cái hang động có rất nhiều thức ăn của tiên thú. Ở chính giữa xuất hiện một con dao long đang hấp thu đám thức ăn tiên thú ở trong cái động phủ này. Thế vậy, Vương Lâm lẩm bẩm nói: "Ta chỉ có thể xử lý được một lượng nhỏ thức ăn tiên thú, nhưng con này thật sự quá đáng sợ." Nghĩ tới đây, Vương Lâm liền rời đi. Khi đã cảm thấy an toàn, anh ấy mới dừng lại, chọn một nơi yên tĩnh rồi ngồi xuống nhắm hai mắt tu luyện. Thế nhưng đang trong lúc Vương Lâm thổ nạp thì cái tên Lục sư đệ kia đã quay lại. Sau đó, hắn ta cứ thế từng bước lặng lẽ tiến lại gần. Và tất nhiên, mặc dù nhắm mắt, Vương Lâm vẫn biết được đối thủ đang nhìn mình. Nhất thời, thanh âm anh ấy liền vang lên nói: "Nếu đạo hữu tiến thêm một bước nữa, ta sẽ phải ra tay rồi. Có lẽ nơi này chỉ còn ta và ngươi. Đạo hữu, trong động phủ kia có 3 vật quý, đạo hữu đã lấy được cái nào chưa? Vẫn chưa. Đạo hữu có muốn cùng ta phối hợp hay không? Tại vì sao phải liên thủ với ngươi? Tại hạ chỉ cần kiếm tiên, còn lại 2 vật cho ngươi, ngươi thấy thế nào?" "Ta không có hứng thú." "Đạo hữu, ngươi muốn cái gì?" "Ta muốn có tẩy linh hồ. Thứ đó ta không thể đưa ngươi, đây là tẩy linh mộc, công dụng của nó giống như tẩy linh hồ, giúp ngươi hấp thu tiên giới khí." Nghe vậy, Vương Lâm gật đầu, sau đó hai người quyết định hợp tác. Rất nhanh, theo Vương Lâm ra hiệu, hai người cũng mau chóng hướng về phía hang động lúc trước xuất hiện tiên khí mà bay đi. Vừa khi đến nơi, Vương Lâm dùng thần thức dò xét thì nhìn thấy bên trong một cái hang động xuất hiện một cái màn chắn màu vàng, ở sâu tận cùng là một hư ảnh con dao long đang ngủ say. Lấy nó làm trung tâm, từng luồng tinh lực màu vàng không ngừng chảy xuôi vào cơ thể cung cấp năng lượng cho nó. Đến đây, Tôn Lôi và Vương Lâm không nói gì, hai người khẽ gật đầu. Ngay sau đó, bàn tay Tôn Lôi khẽ động, chỉ trong tích tắc, hai thanh phi kiếm sau lưng hắn đã liền phóng ra, rồi lao về phía màn chắn trước cửa động, nơi có một con dao long đang nằm ở đó khiến màn chắn rung động kịch liệt. Cảm nhận được có kẻ đến phá phách, con dao long đang ngủ say kia cũng liền thức giấc, rồi gầm lên một tiếng. Sau đó, theo tiếng hét của nó, đám tiên thú màu vàng lúc nhúc kia đã liền lao ra khỏi cửa động, hướng về phía Tôn Lôi và truy đuổi hắn cùng Vương Lâm. Đối diện với tình huống nguy hiểm, Lôi Oa liền xuất hiện rồi há cái miệng rộng, tức thì một quả lôi cầu liền phóng ra tiêu diệt không đám lúc nhúc kia. Tuy nhiên, đám lúc nhúc màu vàng kia lại rất đông, bởi vậy Vương Lâm cùng Tôn Lôi phải vô cùng chật vật mới chống đỡ được. Sau một hồi, trước đám tiên thú mạnh mẽ kia, Vương Lâm cùng Tôn Lôi đành phải bỏ chạy. Khi hai người tách ra, đám tiên thú liền đuổi theo Tôn Lôi. Nhân cơ hội đó, Vương Lâm cũng liền tìm một nơi vắng vẻ rồi ngồi xuống hấp thu linh khí hồi phục lại. Một lát sau, anh ấy mới tới chỗ mà cả hai hội hợp. Khi Tôn Lôi trở lại, chỉ thấy hắn ta đã mang bộ dạng tả tơi. Nhìn tên kia như thế, Vương Lâm liền nói hắn hãy tu luyện hồi phục lại. Nghe vậy, Tôn Lôi lập tức ngồi xuống thổ nạp. Đến khi hắn ta tỉnh lại, cả hai đã lại một lần nữa đi tới cửa động khi trước. Đến đây, Tôn Lôi liền lấy ra một cây quạt rồi đánh lên vách tường một đạo băng tuyết phong bế nơi này lại. Sau đó, hắn ta nói Vương Lâm ở ngoài chờ mình. Nghe vậy, Vương Lâm gật đầu, thế nhưng anh ấy biết tên kia định chơi xấu, vì thế đã dùng ý cảnh của mình phá đi một chút băng tuyết của Tôn Lôi. Còn tên kia, hắn ta nhanh chóng đi vào, sau đó hướng về vị trí của 3 món bảo vật. Ngay lập tức, đến trước người cái xác khô, bàn tay liền nắm lấy tiên kiếm và nhấc nó lên. Đáng tiếc, tiên kiếm rất kỳ lạ, hắn dùng mọi cách vẫn không thể lấy ra khỏi bộ xương khô. Đồng thời vào lúc đó, trên vách động, đám thức ăn tiên thú kia cũng đã phá được phong ấn. Chẳng những vậy, con dao long kia cũng đã phát hiện ra. Ngay lập tức, con dao long kia gầm thét, lôi điện trên người nó cũng liền phóng ra. Thấy vậy, Vương Lâm liền cưỡi trên lưng Lôi Oa, đồng thời lấy một màn chắn bao phủ lấy toàn thân mình cùng Tôn Lôi. Anh ấy mạnh mẽ đón đỡ một đòn lôi điện mang theo kình khí kinh người đang như vũ bão ập tới. Tuy nhiên, sau khi gầm lên một tiếng, con dao long kia cũng ngay lập tức phóng người về phía Vương Lâm và Tôn Lôi truy đuổi. Tới đây, gặp phải nguy hiểm, Vương Lâm cưỡi trên lưng Lôi Oa đang được màn chắn bao phủ, mau chóng phóng như bay về phía trước. Bên cạnh, cái tên Tôn Lôi cũng gấp gáp bám theo, thế nhưng hắn ta đã tiêu hao quá nhiều linh lực, bởi vậy tốc độ không thể bằng được Vương Lâm. Tới đây, hắn ta biết cơ hội sống sót của mình chẳng còn được bao nhiêu, nhất thời hắn ta cũng liền hét lớn quát: "Muốn ta bỏ mạng sao? Vậy thì cùng bỏ mạng đi." Dứt lời, hắn ta bàn tay liền động, sau đó từ bên trong mi tâm của hắn ta xuất hiện một quả cầu. Chỉ trong nháy mắt, theo tiếng gầm của hắn ta, một vụ nổ cũng ầm ầm bạo phát, làm hang động nơi này như muốn sụp đổ.
Đáng tiếc, toàn bộ mọi thứ Vương Lâm đều đoán được hết. Chính vì thế, trước khi hắn ta tự bạo lôi cầu kia để chạy trốn thì Vương Lâm đã thoát đi. Trong lúc Giao Long chưa kịp trở về, anh ấy đã lại gần cái xác kia, lấy đi một trong 3 món tiên khí, rồi sau đó lấy một màn chắn bao phủ lấy cơ thể. Anh ấy cũng liền bỏ chạy về phía xa và vượt qua từng cái khe nứt không gian và chạy khỏi hang động đang có dấu hiệu sụp xuống. Vừa chạy, Hứa Lập Quốc vừa mếu máo hét lớn nói: sụp đổ rồi, toàn bộ mảnh vỡ tiên giới này tất cả đều sẽ sụp đổ. Nghe vậy, Vương Lâm vẫn lạnh lùng, thân hình cứ thế phóng như bay về phía xa, tránh thoát khỏi từng khe nứt đang hiện ra trước mắt. Tuy nhiên ở bên ngoài, cũng vì chấn động vừa tỏa ra, nó đã thu hút không ít tu sĩ để ý tới, bởi vậy rất nhanh đã có một đám người bao vây nơi này lại. Còn Vương Lâm, đến khi ra khỏi cửa động, anh ấy không nhịn được mà trên miệng thổ huyết, đảo mắt nhìn quanh, anh ấy nhìn thấy toàn bộ đã sụp xuống. Rất nhanh, Vương Lâm liền dùng ra cực phẩm linh thạch phóng vào truyền tống trận. Nhất thời, khi cực phẩm linh thạch được đặt vào, từng luồng ánh sáng chói mắt cũng đồng loạt phóng lên trời cao. Cứ như thế, Vương Lâm chuẩn bị đi vào bên trong nó, rồi rời đi khỏi nơi này. Thấy vậy, đám người phía xa cũng liền chú ý tới Vương Lâm. Nhất thời trong số đó, đột nhiên xuất hiện một tên áo xám nguyên anh hậu kỳ ra tay. Chỉ trong nháy mắt, một đòn công kích hình vòng cung mang theo hỏa diệm nóng cháy đã liền phóng thẳng về phía Vương Lâm. Thấy vậy, bàn tay Vương Lâm vung lên, ngay lập tức hàng vạn du hồn trong người lập tức bay ra, mạnh mẽ đón đỡ lại một đòn công kích kia. Trong khoảnh khắc va chạm, một vụ nổ cũng ầm ầm bạo phát giữa không trung. Chưa hết, sau khoảnh khắc đó, theo bàn tay Vương Lâm vung lên, lại một lần nữa, đám du hồn đã như một cây cột khổng lồ ầm ầm đánh xuống vị trí của đám tu sĩ kia. Thấy vậy, mà tên tu sĩ áo xám kia biến sắc. Rất nhanh, hắn liền lấy ra cái tiểu đỉnh màu xanh để rời khỏi nơi này, thì đáng tiếc du hồn đã ập tới. Nhất thời, một vụ nổ cũng ầm ầm bạo phát, làm khói bụi tung bay mịt mù. Tên kia trên miệng cũng liền thổ huyết, chiếc tiểu đỉnh bay ra khỏi tay. Cứ như thế, bọn chúng đã không kịp chạy nữa, đám du hồn kia đã liền lao tới người và xâu xé đám tu sĩ kia, tiễn bọn họ về với cát bụi. Làm xong, Vương Lâm mới từ từ thu đám du hồn khổng lồ kia lại, rồi quay đầu đi vào bên trong truyền tống trận. Thấy vậy phía xa, Sắt Hổ đi về phía Vương Lâm cười lớn nói: đạo hữu xin dừng bước, vì cớ gì mà ngươi phải chật vật như vậy? Tiên giới toái phiến sụp đổ, ngươi có thể chạy ra cũng không phải kẻ tầm thường, tại hạ là cự ma tộc Sắt Hổ, bội phục. May mắn mà thôi, tại hạ Tăng Ngưu. Nghe vậy, Sắt Hổ chợt lắc đầu, hắn ta đã nghe thấy cái tên này từ đâu đó. Một lát sau, hắn ta mới nhìn Vương Lâm nói tiếp: Tăng huynh, ngươi và ta cùng đến từ Chu Tước Tinh, xin trợ giúp một tay. Sắt Hổ huynh có chuyện gì, cứ nói đừng ngại. Nghe Vương Lâm nói vậy, Sắt Hổ gật đầu, hắn ta liền lấy ra một cái ngọc giản rồi đưa cho Vương Lâm, bảo anh ấy nhìn xem. Thấy thế, Vương Lâm cũng nhận lấy, dùng thần thức nhìn qua một lượt, anh ấy thấy bên trong ngọc giản xuất hiện một cái đầm lầy rộng lớn, chính giữa nó có một cái quan tài, bên trên cắm 3 thanh tinh kiếm. Xem xong, Vương Lâm cũng liền đưa nó trả lại cho Sắt Hổ. Đến đây, Sắt Hổ liền nhìn Vương Lâm nói: Tăng huynh, nơi này là do người của tộc ta phát hiện ra, tuy nhiên khi đó tinh kia không đủ sức, bởi vậy hắn ta không thể làm gì. Cách nhiều năm như vậy, nơi đó sợ là đã sớm có người phát hiện rồi. Không có khả năng, ta cam đoan với huynh, nơi đó vẫn chưa ai phát hiện. Chỉ có 2 người chúng ta thế này thì sợ rằng rất khó thành công. Ta có hẹn thêm một người nữa, 3 người cùng đi, tỷ lệ thành công tăng lên không ít. Việc này tại hạ không thể trả lời ngay được, để ta suy nghĩ mấy ngày đã. Tăng huynh, nếu như huynh đồng ý thì 1 tháng sau, hãy đến địa điểm tại hạ đã đánh dấu bên trong ngọc giản, ta chờ huynh. Dứt lời, Sắt Hổ đưa cho Vương Lâm một cái ngọc giản, rồi liền ôm quyền xoay người rời đi. Đến đây thì hết tập 66 tinh nghịch. Để biết tập 67 có gì hot, vậy thì hãy theo dõi kênh YouTube Review 5 phút các bạn nhé. Video đến đây là hết. Xin chào và hẹn gặp lại.